Sam Cao và nhóm phóng viên VIETV Network xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, chiến tranh Việt Nam đã qua đi ngót nghét gần 45 năm chậm. Tuy nhiên những vết hằn năm tháng của chiến tranh vẫn tồn tại một nỗi đau như vết thương chưa thực sự lành hẳn. Nếu chính thể Việt Nam Cộng Hòa có tháng tư đen, thì những người đồng minh Hoa Kỳ có tháng 3 ngậm ngùi, tháng 3 buông súng, tháng 3 quấn cờ. Đúng vào thời điểm mà chiến tranh khốc liệt nhất tại miền Nam Việt Nam vào tháng 3 năm 1973. Và hôm nay ngày 30 tháng 3 năm 2018, thành phố San Jose lại một lần nữa tổ chức lễ tưởng niệm vinh danh 142 chiến binh Hoa Kỳ là những người con yêu của thành phố đã tử trận rải rác khắp các chiến trường ở miền Nam Việt Nam, cách đất mẹ đến nửa vòng trái đất trong thương tiếc ngậm ngùi. Và ngay bây giờ xin mời quý vị theo dõi một số hình ảnh trong buổi lễ vinh danh do nhóm phóng viên VIETV Network chúng tôi thực hiện. Yeah, we're here in San Jose on March 30th for the 5th anniversary of the Vietnam Memorial Wall. We know a lot of friends that are names mentioned on that wall, which are all heroes to us. The United States of America and to the republic for which it stands, one nation, under God, with liberty and justice for all. Please, you can be seated. Thank you very much. I'm privileged to be here with you. I'm privileged to be here, of course, to honor the 142 sons of San Jose, but also to honor their mothers, their daughters, their sisters and brothers, because we know their sacrifice was the sacrifice of many, of families, of loved ones. It was about a century before this monument was erected that Lawrence BINH wrote these words: "Solemn the drums thrill, doth August enroil." Hôm nay ở San Jose có một cái buổi coi như là vinh danh và tưởng niệm 142 binh sĩ Hoa Kỳ đã tử trận tại Việt Nam. Chúng tôi lực lượng sĩ quan tuyển Đức đến để mà tham dự đây đó để mình coi như tưởng niệm cũng như là vinh danh những binh sĩ của Hoa Kỳ đã chiến đấu cho quê hương chúng ta. Kính thưa quý vị, vừa rồi là một số hình ảnh trong buổi lễ vinh danh 142 chiến binh Hoa Kỳ thuộc thành phố San Jose tử trận tại Việt Nam. Sam Cao và nhóm phóng viên VIETV Network xin kính chào quý vị và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình phóng sự kế tiếp. Xin kính chào.